Xin chào cô chú và anh chị. Hôm nay kênh Nông Dân Thành Công sẽ chia sẻ cho cô chú anh chị cái chủ đề mà làm cái bông mít Thái cô chú anh chị. Thì để mà làm được cái bông mít Thái này, trước tiên đó là mình phải chăm sóc cây mít mình cho thiệt là sung. Nó đủ cái bộ tàn, cái bộ lá nó đầy đủ, nó sung thì nó ra cái bông nó mới đẹp cô chú anh chị. Còn nếu mà cái mít mình nó si quá thì mình làm bông thì nó ra nó không có đạt. Do đó thì trước đầu tiên thì mình phải chăm sóc cái cây mít cho nó sung, nó khỏe mạnh trước, thì nó mới cho ra được những cái bông to mập khỏe, rồi trái nó mới lớn, rồi sau này cái mình mới có được cái năng suất cao. Còn nếu mà cây mà ốm yếu quá thì hoặc là cái bộ lá nó không đủ quá, sau này nó nuôi cái trái nó không nổi thì nó sẽ cái năng suất cái trái nó sẽ không được lớn cô chú anh chị. Do đó thì đầu tiên thì mình phải chăm sóc cái cây mít mình cho nó to khỏe, rồi đầy đủ bộ lá, thì sau này nó quang hợp tốt. Đó là cái bước đầu tiên thì mình cần làm bông, thì cái là mình cần phải chăm sóc cây mít nó vậy đó. Rồi tiếp theo nữa đó là thì cái thời điểm mà để mình làm bông thì tùy theo mình muốn bán tháng 6, tháng 7 hoặc là tháng 8, tháng 9 thì mình phải làm bông là khoảng giữa tháng Giêng, hoặc là giữa tháng 2 hoặc là đầu tháng 2 là bắt đầu mình làm bông. Nếu mà giữa tháng Giêng mình làm bông thì mình bán cuối tháng 6 đó, cuối tháng 6. Còn nếu mà giữa tháng 2 làm bông hoặc là cuối tháng 2 làm bông thì mình bán khoảng là tháng 7, tháng 8, tháng 9. Còn mình muốn bán tháng 12, tháng Giêng, tháng 2 thì mình phải làm bông vào giữa tháng 6. Giữa tháng 6 thì mình hoặc là đầu tháng 7 đó, hoặc là cuối tháng 7 thì mình làm bông, thì sẽ bán vào tháng Giêng, tháng 12, rồi tháng Giêng, tháng 2 tùy theo mình muốn sớm hay trễ gì đó cô chú anh chị. Mình cái thời gian đó mình chủ động, với nó tùy theo cái thời tiết nó ảnh hưởng nữa. Thì từ cái lúc mà làm bông á, đến mà bán thì nó dao động khoảng 5 tháng, khoảng là 150 ngày đến 155 hoặc là 160 ngày, tùy theo cái thời tiết nữa. Với lại tùy theo mình để cái trái đầu tiên hay là cái trái thứ hai hay là trái thứ ba đó. Để trái đầu tiên thì nó mau hơn, rồi hoặc là trái thứ hai thì nó kéo dài thời gian ra, và trái thứ ba thì nó cũng kéo dài cái thời gian ra đó, vậy đó. Rồi tùy theo mình để. Thì đó là cái thời gian để mình làm bông và bán có giá. Thì trở lại chương trình, đó là cái quy trình làm bông của em thì trước tiên thì mình sẽ gãi lăng sẽ tạo mầm cho cây, tức là lăng và cọc kết hợp với kali. Thì một gốc gì thì em gãi khoảng là nửa ký lăng và 200g kali đó. Mình gãi xung quanh tán hết, trước khi làm bông mà mình gãi xung quanh tán hết, khoảng nửa ký lăng và 200g kali mình cộng chung lại mình gãi đó. Gãi xong rồi cái mình bắt đầu mình tưới nước khoảng liên tục 2 đến 3 ngày để cho nó cái lăng với kali đó nó tan ra, để cho cây nó hấp thụ lên. Thì lăng nó làm nhiệm vụ đó là sẽ làm cho cái lá mình cô chú anh chị nó già, nó mau già hơn đó. Và kali nó làm cái nhiệm vụ đó là sẽ chặn cái đọt này nè, cho nó đứng cái đọt lại đó. Còn cái lăng thì làm cho cái lá nó già đi. Thì cô chú anh chị cũng biết đó, thì khi mà cái lá nó già đi đó, thì nó mới tạo nên cái mầm bông trong cây, nó không đi đọt được, nó chuyển từ cái sinh trưởng sang sinh sản á. Thì cái lá nó già đi, cái lá nó già cái màu này nè, thì nó mới lên cái bông của mình đó. Thì khi mà gãi lăng với kali thì mình toàn mình tưới nước cho nó tan ra, khoảng 2 đến 3 ngày đó, liên tục cho nó tan ra. Rồi bắt đầu sau khi gãi lăng với kali lần thứ nhất rồi là một tuần đến một tuần đi, rồi bắt đầu mình đi cắt tỉa cây mít, tức là
mình cắt những cái cành tâm rồi đó, những cành vô hiệu rồi đó trong cái cây mít anh chị. Đó, mình cắt cho nó thông thoáng đi. Tại vì mình cắt thì mấy chỗ cắt này sau này nó mới sẽ tạo nên những cái lượng bông. Đó, cái lượng mầm bông gì nè, mình cắt cho cây mít nó, như mình làm cho cái mít nó hơi sượng lại đó. Đó. Thì nó tạo lên những cái mầm bông. Đó, thì chị cắt đi, bắt đầu khi gãy lăng một tầng với kali một tầng rồi cô chị cắt đàn tạo tán đi, tạo tán cho nó thông thoáng đi. Đó. Rồi bắt đầu tuần sau thì anh chị cũng gãy lại lăng với kali vậy đó, cũng là một gốc chị là nửa ký lăng với 200g kali, anh chị cũng gãy xung quanh cái tán này nè. Rồi bắt đầu anh chị tưới nước cho nó đẫm đi, là bắt đầu là được, mình được tuần rồi bắt đầu là thêm một tuần sau nữa nó bắt đầu nó lú những cái mắc cua ra. Đó, kêu bằng lú những cái hột gạo nhỏ nhỏ ra đó. Bắt đầu 2 tuần là bắt đầu nó lú ra anh chị, nó lú gì nè. Đó, 2 tuần bắt đầu là cái bông mít, cái mắc cua nó lú gì nè. Ở thời điểm này thì cô chú anh chị cần chăm sóc thiệt là kỹ. Thì thứ nhất đó là nó do cái côn trùng nó chích thúc, thứ nhất là một đó là ghịp sáp, nó do những cái con kiến này nó đem lên nè, có những con kiến nó bò đem lên nè. Thì một là ghịp sáp, hai nữa là bọ chỉ, đó, ba nữa đó là nhện đỏ. Đó, ba những cái đối tượng chích thúc đó thì nó sẽ chích thúc làm cho cái bông này nó bị một là nó bị chai, hoặc là nó bị vàng đi là nó chết cái bông luôn rồi. Do đó những cái thời điểm, cái giai đoạn mà khi mà lú mắc cua ra thì cô chú anh chị cần phải xịt những cái thuốc sâu gầy để mình nuôi cái quản lý bắp bông này. Đó là về cái sâu gầy, khi mà nó lú cái bắp bông này ra bắt đầu anh chị bắt đầu đi phân. Đó, anh chị đi phân đặng nó thúc cái bắp bông này lên cho nó thiệt là cho nó mập lên. Đó, thời điểm này là khoảng nửa tháng này nó ra gì anh chị sẽ đi phân. Ở dưới thì anh chị đi 20 15 thì anh chị đi trung bình vậy là một cây anh chị đi khoảng là 70 đến 80g, tùy theo cây lớn nhỏ, hoặc là cây lớn thì anh chị đi khoảng 100g. Đó, thì anh chị sẽ kết hợp với cái thuốc mà Alia hoặc là Alias, anh chị trộn chung rồi anh chị tưới xung quanh cái gốc này để cái thằng Alia đó thì nó có cái hoạt chất đó là forcetin aluminum, thì nó có làm nhiệm vụ đó là diệt trừ cái loại nấm khuẩn với lại nấm gây ra nếp khăn xì mủ Phytophthora đó anh chị ngăn ngừa luôn. Là anh chị trộn với phân 20 15 rải xung quanh tán gốc, rồi cô chú anh chị tưới nước đặng mình nuôi cái bắp bông đó. Rồi hoặc là rồi cái mình rải thêm nữa là cái phân hữu cơ viên hoặc hữu cơ nước gì đó, anh chị cứ tưới xung quanh cái gốc này để bổ sung luôn cái chất dinh dưỡng cho nó. Ở trên đó thì mình phun khi mà nó ra cái hột gạo vậy đó, mình sẽ phun thuốc trừ sâu, thuốc trừ gầy gì đó, mà anh chị phun những cái hiệu mà cái loại mà ếch xơi đó, hoặc là cái loại mà cớm VKG anh chị, cho nó mát, chứ đừng có phun cái dòng nhũ dầu vậy là nó sẽ nóng bông. Đó, rồi anh chị cứ phun cái đó, rồi anh chị cứ tiếp tục là những cái mắc cua đó anh chị cứ tiếp tục quản lý nữa, là cứ một tuần mình phun lần. Đó, kết hợp với là thuốc trừ nấm bệnh thì anh chị có thể là phun Mancozeb, hoặc là anh chị phun Ridomigol. Nó Ridomigol thì nó có cái hoạt chất đó là metalaxin và Mancozeb, nó hai hoạt chất, một hoạt chất tiếp xúc và một hoạt chất lưu dẫn, thì nó cái đó cái Ridomigol nó cũng rất là tốt. Hoặc là anh chị phun cái gốc nhôm thì forcetin aluminum là Alias anh chị phun cũng rất là tốt để quản lý về nấm, về khuẩn. Nó khi mà ra những cái mắc cua này nè, anh chị cần phải quản lý kỹ. Rồi anh chị sẽ kết hợp vô đó là phun những cái dòng phân hữu cơ 30 phân hữu cơ 3 số 10 cũng được, hoặc là anh chị phun những dòng amino kết hợp với combi, rồi sâu gầy anh chị kết hợp chung vô thì anh chị sẽ phun, sẽ nuôi cái bông này. Đó, thì khoảng 1 tháng sau thì cái bông này nó sẽ được dai như gì. Đó, anh chị tiếp tục thì cũng nuôi khoảng 1 tuần vậy đó, anh chị cứ xịt
đó. Xịt thuốc sâu gầy với thuốc dưỡng xong rồi anh chị quay lại xịt thuốc nấm bệnh, hai cái đó xịt riêng nhau, không được mình không có cộng chung nhau. Mấy dòng mà Vitamin với lại cái dòng mà ADS rồi đó anh chị không có trộn chung với pha chung với cái mà thuốc dinh dưỡng như là ba số 10 hoặc là amino đó, mình không pha chung, nó không chịu. Mấy cái gốc thuốc bệnh đó thì mình pha riêng của nó để mình trị bệnh đó. Thì mình quản lý khoảng 1 tháng là bắt đầu nó lú ra những cái bông gì mình cũng vẫn tiếp tục quản lý nó. Cái thời điểm này thì cũng tiếp tục là sâu rồi gầy mò, thì nó đó là những côn trùng chích thúc những cái bông mình, làm cho cái bông mình nó sẽ bị sượng đi và nó không có được phát triển. Nếu những con nghiệp sáp mình nó đeo vô cái bông, nó làm cho cái bông mình nó bị dị dạng đi, nó chích thúc cái bông mình làm cho bông mình dị dạng đi, hoặc là cái trái mình nó sau này nó lớn lên nó thụ phấn không đều. Do đó thì thời điểm đó anh chị cần phải phun và cứ dưỡng thuốc dưỡng 3 số 10 cộng với combi rồi sâu gầy hoặc là những dòng amino đó, anh chị cứ xịt tuần vậy anh chị xịt lần xịt thuốc bệnh xong rồi bắt đầu phun dòng dinh dưỡng, cứ liên tục luân phiên thay với nhau đó. Thì nó cho ra 1 tháng thì nó cho ra gì nè anh chị đó. 1 tháng lại cho ra trái gì nè. Này là em làm bông của giữa tháng 6, giữa tháng 6 là khoảng 15 tháng 6 vậy đó. Bây giờ tới là rằm tháng 7 âm lịch nè đó, thì khoảng là 1 tháng thì nó cho ra gì nè đó, anh chị cứ làm như vậy thì nó sẽ cho ra. Rồi thêm nữa tùy theo cái cây mình nó đi cái cây mình là nó để mà đi đọt nhiều hay ít, tùy theo cây mình lá nó lên đọt non nhiều quá thì mình cái hàm lượng giữa lăng và kali nó có sự thay đổi với nhau. Nếu mà cái kali làm nhiệm vụ nó chặn đọt anh chị, nó không cho mình không cho cái đọt nó đi nữa đó. Thì cái lăng nó làm cho già cái đọt đó, thì nó sẽ trở thành cái sinh trưởng, sẽ trở thành sinh sản đó. Còn nếu mà nó đi đọt nhiều quá là nó đang còn trong quá trình mà sinh trưởng, do đó anh chị cần phải thúc cái lượng kali hơi cao hơn tí đó. Còn nếu mà cái cây mình nó có ít đi đọt và cái lá nó già quá thì mình sẽ giảm cái lượng kali hoặc là giảm cái lượng lăng lại. Ở đây thì cây này em mỗi lần đi cũng sung quá, cây nó sung quá, sung rồi em đi kali 200g. Còn nếu mà cây anh chị không sung quá, có thể là đi 100 hoặc là 150g là được đó. Thì mình đi vậy khoảng 2 lần vậy anh chị, rồi mình tiếp tục mình chăm sóc cái nửa tháng sau đó, bắt đầu mình chăm sóc những cái mắt cua đó, tới nó lú qua những cái cựa gà, lú qua những cái trái, cũng vẫn tiếp tục cái thời kỳ này nó rất là quan trọng đó. Côn trùng chích thúc rồi nấm vi khuẩn, khi mà nó mở cái bao ra như thời điểm này là nấm vi khuẩn nó xâm nhập rất là nhiều nè đó. Xe đen là trong cái thời điểm từ lúc này nè đó, lúc này là quản lý là quan trọng nè. Mở trái này ra bắt đầu là nấm khuẩn nó xâm nhập vô những cái trắng trắng này chị đó, cái phấn này nè đó, xâm nhập vô trong cái trái mình, nó làm cho xe đen là thời điểm này nó rất là quan trọng đó. Còn cái thời điểm mà mắc cô này là những cái côn trùng chích thúc đó, nhện đỏ, rồi nhất là cái đối tượng nghiệp sáp anh chị, mấy con kiến pha lên đó anh chị phải chăm sóc cái đó. Rồi sâu đó, sâu đục thân, đục trái, đục bông đó, thời điểm này nó cũng quan trọng. Rồi em chia sẻ cho cô chú anh chị mình cái chủ đề làm bông với cái mít gì đó. Rất mong cô chú anh chị mình xem và ủng hộ kênh. Xin trân trọng kính chào, chúc cô chú anh chị luôn dồi dào sức khỏe.